Đấy, sử dụng này để thay rác bật bếp nút ra này. Đấy, đổ rác này, rác ở đây là cái lẫy này, mở ra này. Đấy, đặt ra sau còn vệ sinh sau phòng gian này, kẹp nhiều ốc này, muốn tu vít xoáy ra nhấc cái này lên này, cái này gì đấy thì cũng cầm 2 lần rút lên này, này trên cái này này, cầm lên xuống đây, chiếc này, còn mình xin cái chủ này, đây nó có 2 cái lẫy vàng, một cái lẫy vàng này, 2 cái lẫy vàng này, đồng thời ấn nó vào, mở lên này. 2 tay thì nó lên đấy, rút ra này. Nếu mà khi mà đúng là thì cái đầu mình về rồi thay cái đúng rồi cái vuông như này, thì thay lại cái này đấy, mình xin đi còn lắp vào bình thường. Bút này bút đưa con vô đất về sạc này, trả sạc này, cái là chỉnh đồng hồ này, thứ ba là chỉnh cài đặt tiếp làm việc bút này, không dùng bút cho bút vận chuyển quay quanh khu có rác này, để cho nó phù hợp, cái là bút đầu tiên để bút sạc này. Thì khi nó để ta có thể chỉ đồng hồ, ví dụ là đồng hồ là có nút clock, nút clock này nó sẽ hiện giờ này, ngày này, phút này, sau khi xong ok là xử lý trình ngày này đâu là khi hay là muốn này ngày giờ giờ đấy, lúc quay game phút này không chỉ xong ok này. Xong bây giờ nhấn đặt lịch, chẳng hạn nhấn đặt lịch của ngày thứ 2 chủ nhật là mấy giờ này, 12 giờ 45 khi là nó tự động chạy này, cài là không ta chỉnh lên 1 giờ chiều nó là 3 giờ chiều làm việc chẳng hạn, mình chỉ thế này mình ok thì cứ đến đúng cái giờ ngày thứ 3 đấy là đúng ngày nó làm việc. Còn nếu mà bạn xóa cái lịch làm việc thì bạn đúng lại lịch làm việc của nó hôm nay khác, còn cài đặt những cái này nó chỉnh thì nó chỉnh ra đâu không là thì ok này, ok thì xóa lịch làm việc đi. Đấy, nó rất là lịch làm việc như này.